Trong cái tình hình chiến sự ở Trung Đông, bên cạnh các nước trực tiếp tham dự, trong đó có Iran thì các bạn biết rồi, thì bạn có biết thực tế nước nào chịu ảnh hưởng nặng nề nhất hay không? Đó chính là đối tác dầu mỏ lớn bậc nhất của Việt Nam. Riêng về mảng nhập dầu thô thì nước này là một trong những đối tác quan trọng nhất của Việt Nam. Vai trò của nước này, cụ thể ở đây chính là Coes, gắn chặt với nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, một trong hai nhà máy lọc dầu lớn nhất của cả nước. Phía Coes vừa là cổ đông lớn vừa là bên chuyển giao công nghệ cho Việt Nam. Và có thời điểm, nguồn dầu từ Coes chiếm tỷ trọng rất cao trong tổng lượng dầu thô nhập về phục vụ riêng nhà máy này. Coes nổi tiếng thế giới là một trong những quốc gia có chế độ phúc lợi trong mơ. Người dân ở đây được nhà nước chăm lo từ lúc mới sinh cho đến lúc về già, học hành miễn phí, chữa bệnh không tốn tiền, thậm chí cưới vợ gả chồng cũng có trợ cấp. Nhưng các bạn có bao giờ tự hỏi nguồn tiền khổng lồ để duy trì cái thiên đường hạ giới đó đến từ đâu hay không? Câu trả lời rất đơn giản, 90% thu nhập ngân sách của chính phủ Coes đến từ việc bán dầu. Và giờ, khi chiến sự Trung Đông trở nên phức tạp, thì họ là nước gặp nhiều khó khăn nhất. Tại sao lại phải là Coes chứ không phải là nước khác? Để hiểu được cái khó cái khổ của Coes thì hãy nhìn vào vị trí của họ. Vùng vịnh giống như một chiếc túi lớn và eo biển Hormuz chính là cái miệng túi duy nhất để đi ra thế giới. Trong khi các ông hàng xóm khác của Coes đều tìm được cho mình một lối thoát hiểm, thì Coes lại nằm tít sâu ở bên trong và không có lối thoát thay thế. Ví dụ, Ả Rập Xê Út thì có hai mặt tiền. Ở cửa trước là vùng vịnh bị đóng thì Ả Rập Xê Út thong dong, có cửa sau đó là Biển Đỏ và họ có hệ thống dẫn dầu từ bên phía này sang Biển Đỏ. Còn các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất thì cũng chẳng vừa khi có cảng Fujairah nằm hẳn bên ngoài eo biển, nhìn thẳng ra Ấn Độ Dương. Ngay cả Iraq dù có đường bờ biển ngắn nhưng họ vẫn có những đường ống dẫn dầu lên phía Bắc để đi qua Thổ Nhĩ Kỳ. Còn Coes thì sao? Họ không có cửa sau, họ không có lối thoát hiểm và cũng chẳng có một đường ống nào đủ lớn để chạy sang các nước láng giềng. Như vậy chúng ta có thể thấy, đối với Coes, vùng vịnh không chỉ là một con đường mà là một cái bẫy của tự nhiên. Khi eo biển Hormuz đóng cửa, toàn bộ đường bờ biển của Coes bỗng chốc trở thành một cái hồ nước mặn khổng lồ, nơi những con tàu siêu trường siêu trọng chỉ còn biết nằm im ở đó mà thôi. Coes trở thành một quốc gia nhạy cảm với bất kỳ một tiếng súng nào vang lên tại Hormuz. Bạn cứ nghĩ mà xem, một đất nước mà 100% lượng dầu xuất khẩu, tức là mạch máu nuôi sống toàn bộ nền kinh tế, đều phải đi qua một cái khe hẹp chỉ rộng vài chục cây số, thì khi cái khe đó bị bít lại thì cả đất nước sẽ khốn khó ngay lập tức. Coes không có lựa chọn thứ hai, không có kế hoạch dự phòng khả thi về mặt địa lý. Và đây chính là nỗi khổ đầu tiên, nỗi khổ mang tính định mệnh mà không tiền bạc nào có thể mua được, bởi vì địa lý nó quyết định như vậy rồi. Thế thì nhiều người sẽ thường bảo rằng dầu không bán được thì cứ để đó, có mất đi đâu mà sợ, coi như để dành cho con cháu đời sau, hoặc cùng lắm là để tháng sau bán tiếp, năm sau bán tiếp. Nghe lý thuyết rất chuẩn và rất hay, nhưng thực tế vận hành của ngành công nghiệp dầu khí thì nó lại không như vậy. Các bạn phải hiểu rằng hệ thống khai thác dầu của Coes giống như một cái nhà máy đang chạy ở công suất rất cao, mỗi ngày tuôn ra khoảng từ 2,4 đến 2,6 triệu thùng dầu. Và khi tàu dầu không thể vào cảng để mang dầu đi, lượng dầu này bắt đầu đọng ứ lại trong hệ thống bể chứa của nước Coes. Vấn đề thì nằm ở chỗ, những bể chứa này dù có khổng lồ đến đâu cũng có giới hạn của nó. Với tốc độ khai thác kinh khủng của Coes, chỉ cần khoảng 10 đến 14 ngày mà không có tàu mang dầu đi, toàn bộ hệ thống lưu trữ của đất nước này sẽ no căng và không chứa thêm được nữa. Khi đó người ta buộc phải thực hiện một thao tác mà không ai trong ngành dầu mỏ muốn nghe tới, đó là đóng cái giếng khoan dầu. Thì chúng ta đừng tưởng là cái giếng khoan dầu chúng ta đóng giống như là tắt cái vòi nước ở trong nhà, khi nào thích thì vặn ra là dùng tiếp. Ở dưới lòng đất là thế giới của áp suất, nhiệt độ và những dòng chảy phức tạp. Khi mà bạn đột ngột dừng một giếng dầu đang khai thác ổn định, áp suất dầu ở trong vỉa sẽ thay đổi, cấu trúc địa chất cũng có thể bị phá hủy hoặc bị nghẽn bởi các tạp chất. Cơn ác mộng sẽ thực sự đến khi chiến tranh kết thúc và người ta lúc này đóng rồi muốn mở lại các giếng. Có những giếng dầu sau khi bị đóng một thời gian, sản lượng sẽ sụt giảm vĩnh viễn, hoặc tệ hơn là phải tốn hàng tỷ đô để khoan lại hoặc xử lý kỹ thuật mới có thể lấy lại được dầu lên. Vậy là Coes không chỉ mất đi nguồn thu tức thời mà còn phải đối mặt với nguy cơ hỏng hóc toàn bộ hạ tầng khai thác trị giá hàng trăm tỷ đô. Dầu mỏ, thứ vốn là niềm tự hào và là nguồn sống của quốc gia, bỗng chốc trở thành một gánh nặng ngàn cân. Đúng là nhà giàu cũng khóc, và đó là cái khổ của người giàu khi toàn bộ gia sản bị đóng băng và có nguy cơ hư hại mà không thể làm gì khác ngoài việc đứng nhìn. Thế thì chả lẽ Coes cứ ngồi chờ như vậy và không tìm kiếm phương án mê cho mình hay sao? Tại sao Coes không xây cái đường ống dẫn dầu đi? Trong các cuộc họp chiến lược, người ta hay nói về việc xây dựng những đường ống dẫn dầu băng qua sa mạc để thoát ra ngoài vùng vịnh.
Nhưng nhìn vào thực tế của Coed, chúng ta mới thấy mọi phương án B đều trở nên xa xỉ và khó khả thi đến mức nào, bởi vì muốn xây thì họ phải đi nhờ lãnh thổ của nước khác. Đầu tiên hãy nói về việc đi nhờ qua Ả Rập Xê Út. Thì đúng là Ả Rập Xê Út có hệ thống đường ống Đông Tây rất hoành tráng để dẫn ra Biển Đỏ, nhưng hãy thực tế, chính Ả Rập Xê Út cũng sẽ rơi vào trạng thái khẩn cấp trong những tình huống khó khăn. Và khẩn cấp như vậy thì họ phải ưu tiên vận chuyển dầu của chính mình để cứu vãn ngân sách của chính mình và thực hiện các hợp đồng quốc tế. Công suất của đường ống dù lớn nhưng cũng không thể nào gánh thêm hàng triệu thùng dầu mỗi ngày từ Coed. Trong cơn hoạn nạn, ai cũng phải lo cho mình trước đã, và Coed sẽ là người đứng cuối ở hàng đợi. Còn phương án dẫn dầu nhờ qua Iraq thì sao? Nghe hợp lý về mặt khoảng cách, nhưng về mặt chính trị và lịch sử, đó lại là một câu chuyện phức tạp hơn rất nhiều. Mối quan hệ giữa Coed và Iraq vốn đã có quá nhiều những vết thương lịch sử, và việc đặt toàn bộ mạch máu kinh tế của mình vào tay một quốc gia láng giềng vốn còn đang bất ổn là một việc quá sức mạo hiểm. Thêm vào đó, hạ tầng đường ống của Iraq cũng đã rệu rã sau nhiều năm xung đột. Muốn nâng cấp để tải thêm dầu của Coed thì cần cả một vài thập kỷ và hàng chục tỷ đô la Mỹ để đầu tư. Nhìn chung đây là câu chuyện viển vông. Thậm chí có người còn tính đến chuyện chở dầu bằng xe bồn băng qua sa mạc và sang các cảng khác. Ngay đến đây thì nhiều người cũng nhìn thấy nó vô vọng đến mức nào. Một chiếc xe bồn chỉ chở được bao nhiêu, trong khi Coed cần xuất khẩu hàng triệu thùng dầu mỗi ngày. Để vận chuyển hết số dầu đó bằng đường bộ sẽ cần đến hàng vạn chiếc xe bồn chạy nối đuôi nhau không nghỉ, tạo thành một hàng dài dằng dặc xuyên sa mạc. Chi phí vận tải khi đó sẽ đội lên cao khủng khiếp và việc quản lý sẽ là một cơn ác mộng thực sự. Tất cả những phương án này cho thấy một điều, Coed hoàn toàn không có phương án 2, không có phương án B cho eo biển Hormuz. Sự phụ thuộc tuyệt đối này chính là một cái gông xiềng thắt chặt lấy nền kinh tế của họ. Nhưng không chỉ có dầu đâu. Nói đến Coed, chúng ta thường chỉ nghĩ đến dầu, song có một điều còn đáng sợ hơn khi eo biển Hormuz đóng cửa, đó là vấn đề thực phẩm và hàng hóa thiết yếu. Coed là một quốc gia sa mạc đúng nghĩa, nơi mà nông nghiệp gần như là một điều xa xỉ. Và để nuôi sống người dân thì họ phải nhập khẩu tới 90% lượng thực phẩm từ bên ngoài. Và đoán xem, phần lớn lượng thực phẩm đó được chuyển bằng con đường nào? Chính là đường biển đi qua eo biển Hormuz. Không chỉ dầu không ra được mà lương thực, rau củ, thịt cá cũng không thể vào cảng. Một đất nước mà đến cả nước uống cũng phải lọc từ nước biển bằng những nhà máy chạy bằng năng lượng và dầu khí. Và đồ ăn thì phụ thuộc hoàn toàn vào tàu chở hàng từ phương xa đến. Dĩ nhiên với khối tài sản khổng lồ, Coed có thể ngay lập tức huy động các dàn máy bay vận tải để chở lương thực thực phẩm về. Nhưng tính xem, chi phí để chở một tấn ngũ cốc bằng máy bay so với bằng tàu thủy nó chênh lệch nhau biết bao nhiêu lần. Giá thực phẩm sẽ tăng phi mã. Và dù người dân Coed có giàu đến đâu thì việc phải mua một ổ bánh mì với giá đắt gấp 10-20 lần bình thường cũng sẽ tạo ra những cú sốc rất lớn và có khi họ còn phản đối đất nước nữa. Chưa kể đến các loại hàng hóa tiêu dùng, linh kiện máy móc, thiết bị y tế, tất cả đều sẽ bị đình trệ. Các quốc gia láng giềng như là Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có thể dùng xe tải chở hàng từ các cảng Biển Đỏ về. Còn Coed, hàng hóa muốn đến nơi phải băng qua hàng nghìn cây số sa mạc với chi phí vận chuyển là trên trời. Đó chính là một nỗi khổ âm thầm nhưng dai dẳng, biến cuộc sống nhung lụa trở nên bấp bênh chỉ trong vài ngày. Và để thấy rằng những lo ngại này không phải là viển vông thì chúng ta đã có những ví dụ lịch sử. Đó là những năm 1980 trong cuộc chiến Iran-Iraq. Thời điểm đó eo biển Hormuz trở thành chiến trường thực sự với cái tên là chiến tranh tàu dầu. Các bên bắt đầu tấn công điên cuồng vào các tàu chở dầu để triệt hạ nguồn thu của đối thủ. Và đoán xem ai là người khốn đốn nhất dù không trực tiếp tham chiến. Một lần nữa, đó lại là Coed. Nỗi khổ của Coed lúc này lớn đến mức họ phải làm một việc cực kỳ hy hữu trong lịch sử ngoại giao, cầu cứu cả hai siêu cường là Mỹ và Liên Xô cùng lúc. Họ đã phải xin phép để các tàu dầu của mình được treo cờ Mỹ và để được Hải quân Mỹ hộ tống qua eo biển Hormuz. Lịch sử đã chứng minh rằng trong mọi cuộc xung đột tại vùng vịnh, Coed luôn là người chịu đòn đau nhất về kinh tế và an ninh. Nỗi ám ảnh đó vẫn còn nguyên vẹn cho đến tận ngày hôm nay. Và đó chính là lý do tại sao các nhà lãnh đạo Coed luôn là những người xuất sắc nhất trong việc đi sứ, hòa giải và mong cầu cho sự bình yên của eo biển này. Cảm ơn vì đã quan tâm lắng nghe. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like cũng như đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.